Mình là Hà, mình năm nay 21 tuổi, mình đang học đại học năm thứ hai. Gia đình mình có 4 người, bố, mẹ, anh trai và mình. Mình không sống với bố mẹ, mình cũng không sống ở ký túc xá. Mình thuê nhà cùng bạn. Mình là một cô gái hết sức bình thường. Mình không cao lắm, mình chỉ cao 1m60, tóc dài, thẳng và đen. Mặt trái xoan, không phải mặt tròn. Mắt của mình không quá nhỏ, cũng không quá to. Mũi không quá cao, cũng không quá thấp. Miệng không to, cũng không nhỏ. Người châu Á thích mũi cao, mắt to, mặt chữ V. Mình rất hay cười. Thực ra, khi gặp chuyện không vui, mình đều không để tâm. Mình thích người vui tính. Mình rất thích giúp đỡ người khác. Nên mình có rất nhiều bạn ở trường. Thời gian rảnh, mình thích cùng bạn đi cà phê. Ngoài ra, mình rất thích đọc sách. Phòng của mình có một giá sách. Trên giá sách có nhiều sách. Hầu hết là sách mình tự mua. Còn lại là bạn bè và gia đình tặng. Mình thích đọc sách trước khi đi ngủ. Dạo này, mình đang xem sách tiếng Tây Ban Nha. Vì mình muốn học tiếng Tây Ban Nha. Tiếng Tây Ban Nha không phổ biến ở Việt Nam. Nhưng tiếng Tây Ban Nha rất phổ biến ở châu Âu và châu Mỹ. Ở Việt Nam, mọi người thích học tiếng Anh và tiếng Trung Quốc hơn. Mình muốn học tiếng Tây Ban Nha bởi vì mình muốn đi du lịch Tây Ban Nha và Nam Mỹ. Trong sách có nhiều câu chuyện thú vị. Những câu chuyện này rất có ích cho việc học tiếng Tây Ban Nha. Mình hy vọng mình sẽ nói tiếng Tây Ban Nha thật tốt.